Đến ga tàu hơi nước cổ để chở những người đào vàng lên những vùng núi nước Úc. Ở đây người ta xây dựng lại đoàn tàu cổ cho du khách. Phần than 80 pounds per square inch. Trên núi trở về quá khứ. Bye bye. Tàu nó chào lên. Than rất đầy vào mặt. Dãy núi Đan Cờ Đông là một dãy núi khá nổi tiếng của vùng Melbourne và trên đó là những cánh rừng nguyên sinh được bảo tồn rất tốt. Rồi.